Xin chào các bạn. Các bạn đã học được nhiều từ những bài học kia chưa? Hôm nay chúng ta lại tiếp tục cùng nhau học bài phát âm số 4. Đó là nguyên âm U, nguyên âm dài U. Ở bài số 3 chúng ta đã học về nguyên âm U ngắn. Nguyên âm đó chúng ta được phát âm theo giống như âm U trong tiếng Việt nhưng mà vô cùng ngắn, rất ngắn thôi. U. Ví dụ có trong từ book, look, hook, good, full, full, full. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với nguyên âm dài U. U. Để phát âm được âm này thì các bạn sẽ để ý đến khẩu hình miệng chúng ta như sau. Lưỡi chúng ta nâng cao, đầu lưỡi thấp, phần cuống lưỡi chúng ta nâng cao lên nhất. Khẩu hình môi tròn, phát âm rõ và kéo dài. Các bạn hãy cùng nhìn vào khẩu hình miệng và sau đó nói theo nhé. Rồi bây giờ xin mời các bạn chúng ta hãy luyện tập nói các từ sau nào. Room, room, room. Pool, pool. Chữ L cuối cùng như bài hôm trước tôi đã nói rồi. Chúng ta cuốn lưỡi. Cuốn lưỡi. Pool, pool. Flute, flute, flute. Rule, rule, rule. Shoe, shoe. Move. Âm E cuối từ bao giờ cũng là âm câm. Âm E cuối cùng bao giờ cũng là âm câm hay còn gọi là không có âm. Vì thế chúng ta phải để ý đến phụ âm ở trước nó. Phụ âm trước nó ở đây là v, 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 v. Chúng ta sẽ đọc là move, move, move. Tiếp tục xuống dưới chúng ta có từ glue, glue. True, true, true. Judo, judo. Âm O ở cuối từ sẽ đọc với âm O. Chữ O ở cuối từ sẽ đọc với âm O. Nhưng mà thêm dấu huyền chúng ta đọc judo, judo. Chứ không phải là judo. Judo, judo. Ok. Issue, issue, issue. Như vậy chúng ta đã kết thúc bài học với âm U dài trong tiếng Anh. Nguyên âm U dài được nói tròn miệng, U và kéo dài. Chúc các bạn luyện tập tốt.